Nếu Tây Sở Bá Vương đối đầu chiến thần số 1 thời Tam Quốc, ai sẽ là người sống sót? Một bên là Hạng Vũ, chiến thần có thể nhấc đỉnh đồng, một mình phá vạn quân. Bên còn lại là Lữ Bố, kẻ được mệnh danh vô địch thiên hạ. Hạng Vũ sức mạnh áp đảo, mỗi đòn đánh như núi đổ. Lữ Bố tốc độ và kỹ năng đạt tới đỉnh cao. Phương thiên họa kích, không ai dám đối đầu trực diện. Một người lấy sức mạnh nghiền nát tất cả. Một người dùng kỹ thuật để thống trị chiến trường. Nếu hai chiến thần này thật sự chạm trán trên chiến trường, là Bá Vương nghiền nát đối thủ bằng sức mạnh tuyệt đối, hay Lữ Bố kết liễu bằng một đòn chí mạng? Hạng Vũ hay Lữ Bố? Hãy để lại câu trả lời của bạn, vì kết quả có thể sẽ khiến bạn bất ngờ. Và đây mới chỉ là khởi đầu của World Cup chiến thần. Ai mới là kẻ mạnh nhất trong lịch sử nhân loại? Giữa thời loạn lạc cuối nhà Tần, khi thiên hạ chìm trong khói lửa, một cái tên đã khiến cả Trung Hoa phải run sợ. Hạng Vũ, Tây Sở Bá Vương. Xuất thân danh tướng, cháu của danh tướng Hạng Yên nước Sở, từ nhỏ đã nổi danh với sức mạnh phi thường. Tương truyền, ông có thể nhấc đỉnh đồng nặng ngàn cân, sức mạnh vượt xa người thường. Về sau, 4 chữ Bá Vương tái thế trở thành lời ca ngợi cao nhất dành cho những mãnh tướng vô song trong thiên hạ. Nhưng thứ khiến Hạng Vũ trở thành huyền thoại không chỉ là sức mạnh, mà là chiến tích chấn động thiên hạ. Trong trận Cự Lộc, ông dẫn quân phá tan đại quân nhà Tần, lấy ít địch nhiều, một trận đánh mà danh chấn Trung Hoa. Chư hầu các lộ từ đó đều phải cúi đầu thần phục, tôn ông là Bá Vương. Trong sử ký của Tư Mã Thiên, Hạng Vũ được ca ngợi là vũ chi thần dũng, thiên cổ vô nhị. Một câu nói đủ để khắc tên ông vào lịch sử, như biểu tượng của sức mạnh không ai sánh kịp. Trên chiến trường, Hạng Vũ luôn xông pha nơi tuyến đầu. Mỗi lần xuất kích đều như cuồng phong quét sạch quân thủ. Một mình một ngựa có thể phá vạn quân, uy danh không ai dám đối địch. Và cho đến tận ngày nay, cái tên Hạng Vũ vẫn được nhắc đến như đỉnh cao của võ lực, biểu tượng của sức mạnh tuyệt đối trong lịch sử chiến tranh cổ đại. Nếu Hạng Vũ là biểu tượng của sức mạnh tuyệt đối, thì trong thời Tam Quốc có một cái tên khiến cả thiên hạ khiếp sợ. Lữ Bố, kẻ được xưng là phi tướng vô song. Sinh ra trong thời loạn thế, Lữ Bố không cần danh môn xuất thân, mà dùng chính võ lực của mình để bước lên đỉnh cao chiến trường. Trong tay hắn là phương thiên họa kích, một thứ binh khí nặng nề, hiểm ác mà không phải ai cũng có thể sử dụng. Dưới chân hắn là xích thố, chiến mã nhanh như gió, đưa Lữ Bố trở thành cơn ác mộng trên chiến trường. Tương truyền trong thiên hạ có câu: nhân trung Lữ Bố, mã trung xích thố. Một câu nói đủ để khẳng định hắn chính là đỉnh cao của võ lực thời Tam Quốc. Trận Hổ Lao Quan, một mình Lữ Bố đối đầu liên thủ của các chư hầu. Quan Vũ, Trương Phi cũng không thể áp chế hoàn toàn. Một người, một kích, có thể khuynh đảo cả chiến trường. Lữ Bố không phải là vị tướng giỏi mưu lược, nhưng về võ lực, hắn chính là chuẩn mực của sức mạnh đơn độc. Và cho đến tận ngày nay, khi nhắc đến hai chữ vô địch, người ta vẫn nhớ đến Lữ Bố. Và trận chiến đầu tiên của đấu trường này sẽ là cuộc đối đầu giữa hai cái tên đã khiến hậu thế tranh cãi suốt hàng ngàn năm. Một người là bá chủ Tây Sở, kẻ từng dùng sức một người đánh rung chuyển cả thiên hạ. Một chiến thần mà ngay cả sử gia của phe đối địch cũng phải thừa nhận. Vũ chi thần dũng, thiên cổ vô nhị. Tây Sở Bá Vương, Hạng Vũ. Người còn lại là biểu tượng võ lực của thời Tam Quốc. Kẻ cưỡi xích thố lao qua chiến trường như tia chớp đỏ. Một mình đối đầu ba anh em Lưu Bị, Quan Vũ, Trương Phi, mà vẫn đủ sức giết ra ngoài. Phi tướng vô song, Lữ Bố, một bên là sức mạnh nghiền nát tất cả, một bên là kỹ năng và tốc độ đạt tới đỉnh cao, Bá Vương Thương,
đối đầu, Phương Thiên họa kích, Ô Truy, đối đầu, Xích Thố, không quân đội, không mưu kế, không viện binh. Chỉ còn lại hai chiến thần mạnh nhất của hai thời đại và duy nhất một kẻ có thể đứng sót lại. Nhưng để bàn về trận chiến giữa hai chiến thần như thế này, chúng ta không thể chỉ dựa vào cảm tính, không thể chỉ vì yêu thích một nhân vật mà vội vàng kết luận ai mạnh hơn. Bởi đây không còn là câu chuyện của truyền thuyết, mà là cuộc đối đầu giữa hai quái vật chiến trường thật sự. Vì vậy, muốn tìm ra đáp án công bằng nhất, chúng ta buộc phải phân tích từng yếu tố một. Từ sức mạnh, tốc độ, kỹ năng, cho tới độ bền, khí thế, binh khí, chiến mã và thành tích chiến trường. Mỗi ưu điểm đều có thể trở thành thứ định đoạt thắng bại, và mỗi nhược điểm đều có thể là khoảnh khắc dẫn tới cái chết. Cho nên, hãy cùng đưa hai chiến thần này lên bàn cân. Sức mạnh hạng vũ, 10 điểm. Người đàn ông ấy không chỉ là một mãnh tướng, mà là hiện thân của câu nói lực bạt sơn hà, khí cái thế. Sức mạnh nhấc núi, khí phách át cả thiên hạ. Tương truyền, hạng vũ có thể nhấc đỉnh đồng nặng nghìn cân bằng sức một người. Trên chiến trường, mỗi lần bá vương thương vung lên, đều giống như thiên thạch giáng xuống mặt đất. Không cần kỹ xảo hoa mỹ, không cần chiêu thức phức tạp, chỉ cần một kích chính diện. Một kích đủ phá tan giáp trụ. Một kích đủ đánh sập ý chí đối phương. Ngay cả sử gia nhà Hán, phe đối địch với hạng vũ, cũng buộc phải thừa nhận vũ chi thần dũng, thiên cổ vô nhị. Sự dũng mãnh của hạng vũ, ngàn năm không ai sánh nổi. Hãy nhớ kỹ điều đó. Đây không phải lời ca tụng từ thuộc hạ trung thành, mà là sự ghi nhận từ chính kẻ chiến thắng. Nếu hạng vũ là sức mạnh nghiền nát tất cả, thì Lữ Bố lại là cỗ máy chiến đấu hoàn hảo nhất thời Tam Quốc. Một thân võ nghệ gần như không có điểm yếu. Phương Thiên họa kích trong tay hắn, vừa hiểm, vừa nhanh, vừa đủ nặng để chém nát chiến giáp. Và đáng sợ nhất là chiến tích Hổ Lao Quan. Một mình Lữ Bố đối đầu cùng ba anh em Lưu Bị, Quan Vũ, Trương Phi, ba mãnh tướng mạnh nhất thục Hán liên thủ, vẫn không thể giữ hắn lại. Giữa vòng vây ấy, Lữ Bố vẫn giết ra ngoài được. Chỉ riêng điều đó thôi đã đủ chứng minh võ lực của hắn đáng sợ tới mức nào. Tổng kết sức mạnh Lữ Bố, 9 điểm. Nói về tốc độ Lữ Bố, 10 điểm. Đây mới là thứ khiến người đời kinh hãi. Lữ Bố không chỉ mạnh, mà còn nhanh đến mức phi lý. Phương Thiên họa kích vừa xuất ra, đã thấy máu đổ. Ngựa Xích Thố lao đi như tia chớp đỏ giữa chiến trường. Còn Lữ Bố, giống như tử thần cưỡi trên lưng ngựa. Tốc độ hạng vũ, 8 điểm. Bá Vương không hề chậm. Thân hình ấy, sức mạnh ấy, mà vẫn đủ tốc độ để xông nát quân trận, đã là điều vượt xa con người bình thường. Nhưng lối chiến đấu của ông không thiên về biến hóa, mà thiên về nghiền nát trực diện. Kỹ năng, Lữ Bố, 10 điểm. Nếu nói riêng về võ nghệ cá nhân, Lữ Bố gần như là đỉnh cao của thời Tam Quốc. Công thủ phản công đổi hướng, tất cả đều hoàn hảo. Phương Thiên họa kích trong tay hắn không còn là binh khí nữa, mà giống một con mãnh thú sống. Kỹ năng, hạng vũ, 8 điểm. Hạng vũ không thiên về kỹ thuật cầu kỳ, nhưng thứ khiến ông đáng sợ là ông gần như không cần kỹ thuật quá phức tạp. Bởi chỉ riêng sức mạnh và khí thế ấy đã đủ ép đối phương nghẹt thở. Độ bền, hạng vũ, 10 điểm. Đây là quái vật thật sự. Bị vây kín giữa thiên quân vạn mã, vẫn đủ sức giết ra ngoài. Mang đầy thương tích, vẫn tiếp tục chiến đấu như chiến thần bất diệt. Độ bền, Lữ Bố, 8 điểm. Lữ Bố mạnh ở sự bộc phát, nhưng nếu bị kéo vào trận chiến tiêu hao kéo dài, áp lực từ những đòn đánh như núi đổ của Bá Vương sẽ bắt đầu bào mòn thể lực hắn. Tâm lý, hạng vũ, 9 điểm. Càng bị ép vào tuyệt cảnh, Bá Vương càng đáng sợ. Giống như dã thú bị thương, càng chảy máu, càng điên cuồng. Tâm lý, Lữ Bố, 8 điểm. Lữ Bố cực kỳ tự tin vào võ lực bản thân, nhưng đôi khi chính sự kiêu ngạo ấy lại khiến hắn nóng vội. Về khí thế, sức rời núi, khí trùm trời là những gì người ta nhắc đến khi nói về Bá Vương. Hạng vũ đương nhiên là đạt 10 điểm. Đây mới là thứ khiến người đời run sợ.
không chỉ là sức mạnh, mà là khí phách của một bá vương thật sự. Chỉ cần Hạng Vũ xuất hiện trên chiến trường, quân địch đã cảm thấy áp lực nghẹt thở. Giống như cả ngọn núi đang lao thẳng về phía mình, khí thế thì Lữ Bố kém một điểm. Lữ Bố cũng là chiến thần khiến vô số người khiếp đảm. Nhưng khí thế của hắn mang tính sát khí cá nhân. Còn Hạng Vũ lại giống thiên tai của chiến tranh. Nếu chỉ so về võ lực cá nhân, thì Hạng Vũ và Lữ Bố đều là những quái vật chiến trường vượt xa người thường. Nhưng khi đặt cạnh nhau, một người là đệ nhất mãnh tướng Tam Quốc, một người là chiến thần khiến cả thiên hạ run sợ. Sự khác biệt bắt đầu hiện ra từ chính chiến mã, binh khí và chiến tích của họ. Phương Thiên Họa Kích của Lữ Bố là thứ hung khí gần như hoàn hảo cho kỵ chiến. Mũi kích dài và sắc như răng nanh mãnh thú. Hai lưỡi cong hai bên vừa có thể chém, vừa có thể móc, vừa có thể khóa binh khí đối phương. Đây không phải thứ vũ khí mà người bình thường có thể sử dụng. Nó yêu cầu sức mạnh, tốc độ, phản xạ và kỹ thuật cực cao. Và Lữ Bố đã đưa Phương Thiên Họa Kích lên tới cảnh giới đỉnh phong. Kích vừa xuất, hàn quang đã tới trước. Trong tay hắn, thứ binh khí ấy gần như biến thành một con độc long đang gào thét giữa chiến trường. Binh khí, Lữ Bố, 9 điểm cho Phương Thiên Họa Kích, còn bá vương thương của Hạng Vũ lại giống hung khí dành cho thần linh hơn là con người. Tương truyền, năm ấy tại Kê Quận, một thiên thạch khổng lồ từ trên trời rơi xuống. Hạng Lương, chú của Hạng Vũ, cho rằng đó là dị tượng trời ban. Ông lập tức sai người mang thiên thạch ấy về, rèn thành cây thương dành riêng cho cháu mình. Đó chính là bá vương thương. Thân thương đen sẫm như sắt trời, nặng đến mức hai người trưởng thành mới miễn cưỡng khiêng nổi. Người thường thậm chí còn không đủ sức kéo lê nó trên mặt đất. Nhưng Hạng Vũ lại có thể dùng một tay múa thương giữa thiên quân vạn mã. Mỗi lần bá vương thương vung lên, không khí như nổ tung. Một kích quét ngang, chiến mã cũng phải lùi bước. Một đòn bổ xuống, giống như ngọn núi đè thẳng lên đầu đối thủ. Binh khí, bá vương thương đạt 10 điểm. Nếu bá vương thương tượng trưng cho sức mạnh nghiền nát tất cả, thì ô truy chính là hung thú sinh ra để chở chiến thần ấy. Toàn thân đen tuyền như bóng đêm, ánh mắt lạnh tới mức khiến chiến mã khác hoảng sợ. Người ta nói, ô truy không phải ngựa chiến bình thường, mà là linh thú chỉ cúi đầu trước duy nhất một người, Tây Sở Bá Vương. Mỗi lần ô truy lao lên, đều giống như một cơn bão đen nghiền nát chiến trường. Còn xích thố của Lữ Bố lại hoàn toàn trái ngược. Một tia chớp đỏ giữa chiến trường, nhanh, mạnh, hung dữ. Mỗi lần xích thố tăng tốc, bụi đất phía sau giống như bị xé toạc. Người đời mới có câu, nhân trung Lữ Bố, mã trung xích thố. Một người, một ngựa đều là tồn tại đứng trên đỉnh thời đại. Chiến mã cả hai đều cùng 10 điểm, nhưng sức mạnh thật sự của chiến thần cuối cùng vẫn phải được chứng minh bằng chiến trường. Và đây mới là nơi Hạng Vũ trở nên đáng sợ nhất. Trận Cự Lộc, Hạng Vũ dẫn quân phá tan chủ lực nhà Tần, đập nồi, phá thuyền, ép toàn quân tử chiến. Một trận chiến khiến cả thiên hạ rung chuyển. Nhưng nếu Cự Lộc là trận chiến khiến thiên hạ biết tới sự đáng sợ của bá vương, thì Bành Thành lại là trận chiến biến ông thành huyền thoại, đưa tên tuổi của ông lên như mặt trời chính ngọ. 3 vạn quân Sở đối đầu với 56 vạn đại quân của Lưu Bang. Chênh lệch quân số gần như tuyệt vọng. Nhưng Hạng Vũ không phòng thủ, không rút lui. Ông trực tiếp dẫn đầu kỵ binh xông thẳng vào trung quân đối phương. Đúng vậy, Tây Sở Bá Vương luôn là người lao lên đầu tiên. Bá Vương thương mở đường, ô truy đạp nát quân trận. Mỗi nơi Hạng Vũ đi qua đều biến thành biển máu. Đại quân Hán bị đánh tan hoàn toàn. 56 vạn quân bị giết tới mức thi thể chất đầy sông tứ thủy. Nước sông thậm chí đổi màu vì máu. Đây không còn là chiến thắng bình thường nữa, mà giống một cuộc đồ sát của chiến thần hơn. Ngay cả sử gia nhà Hán, phe chiến thắng cuối cùng, cũng buộc phải thừa nhận. Vũ chi thần dũng, thiên cổ vô nhị. Sự dũng mãnh của Hạng Vũ, ngàn năm không ai sánh nổi. Thành tích chiến trường Hạng Vũ, 10 điểm, còn Lữ Bố lại là hình mẫu hoàn hảo của mãnh tướng vô song.
Chiến tích nổi tiếng nhất của hắn chính là Hổ Lao Quan. Một mình đối đầu với ba anh em Lưu Bị, Quan Vũ, Trương Phi. Ba mãnh tướng mạnh nhất Thục Hán liên thủ, vẫn không thể lập tức hạ được hắn. Giữa vòng vây ấy, Lữ Bố vẫn đủ sức giết ra ngoài. Chỉ riêng điều đó thôi đã đủ khiến cái tên phi tướng vô song trở thành huyền thoại Tam Quốc. Thành tích chiến trường, Lữ Bố đạt 8 điểm và cuối cùng là danh tiếng và tầm ảnh hưởng. Lữ Bố là biểu tượng của võ lực Tam Quốc. Nhắc tới mãnh tướng, người đời sẽ nhớ tới hắn đầu tiên. Nhưng Hạng Vũ lại vượt xa phạm vi của một võ tướng bình thường. Ông giống một biểu tượng chiến thần được thần thoại hóa qua hàng nghìn năm lịch sử. Một cái tên mà chỉ cần nhắc tới, người ta đã nghĩ ngay tới bá khí, sức mạnh và sự áp đảo tuyệt đối. Xét về danh tiếng và tầm ảnh hưởng, Hạng Vũ đạt 10 điểm, Lữ Bố 9 điểm. Và rồi, cuối cùng cũng đến thời khắc quyết định. Hai chiến thần cuối cùng cũng đối mặt. Chiến trường bỗng im lặng đến đáng sợ. Chỉ còn tiếng gió thổi qua cờ trận và tiếng chiến mã gầm trầm thấp trong bụi cát. Xích Thố động trước. Con chiến mã đỏ rực như ngọn lửa lao vọt lên phía trước. Nhanh, quá nhanh. Chỉ trong chớp mắt, Lữ Bố đã xuất hiện trước mặt Hạng Vũ. Phương Thiên Họa Kích xé gió bổ xuống. Keng, tia lửa bùng nổ giữa không trung. Bá Vương Thương vừa kịp đỡ đòn, nhưng ngay sau đó, Lữ Bố lại biến mất. Xích Thố xoay người cực nhanh. Phương Thiên Họa Kích liên tục quét ngang, đâm thẳng, đổi hướng. Mỗi đòn đều hiểm độc và chuẩn xác tới cực điểm. Trong khoảnh khắc ấy, Lữ Bố hoàn toàn chiếm thế thượng phong. Đây chính là sự đáng sợ của phi tướng vô song. Tốc độ, kỹ năng, phản xạ, tất cả đều đạt tới đỉnh cao hoàn mỹ. Ầm, keng, keng, tiếng binh khí va chạm vang vọng khắp chiến trường. Ngay cả chiến mã bình thường xung quanh cũng hoảng sợ không dám tiến lại gần. Nhưng rồi, ánh mắt Hạng Vũ dần thay đổi. Không còn phòng thủ nữa. Bá khí bắt đầu bùng lên. Ô truy gầm mạnh một tiếng. Móng ngựa đạp nát mặt đất. Và rồi, Bá Vương động thủ. Ầm, một kích quét ngang khủng khiếp khiến không khí như nổ tung. Lữ Bố lập tức đưa Phương Thiên Họa Kích lên đỡ. Va chạm lần này khác hẳn trước đó. Cánh tay Lữ Bố khẽ run lên. Xích Thố bị ép lùi nửa bước. Lữ Bố nhíu mày. Hắn bắt đầu nhận ra vấn đề. Sức mạnh của người trước mặt quá kinh khủng. Mỗi lần Bá Vương Thương giáng xuống đều giống như đang đỡ một ngọn núi, nhưng Lữ Bố vẫn lao lên. Phương Thiên Họa Kích tiếp tục hóa thành vô số tàn ảnh. Một đòn, hai đòn, rồi 10 đòn liên tiếp. Nhanh đến mức mắt thường gần như không theo kịp, nhưng Hạng Vũ vẫn không lùi. Ông mặc kệ những vết cắt trên giáp, mặc kệ máu đang chảy xuống cánh tay. Bá Vương Thương càng lúc càng nặng. Khí thế càng lúc càng đáng sợ. Ầm, lại một cú va chạm khủng khiếp. Lần này, Phương Thiên Họa Kích phát ra tiếng rung chấn nặng nề. Cánh tay Lữ Bố bắt đầu tê dại, làm động tác chậm đi, chỉ chậm nửa nhịp. Chỉ nửa nhịp thôi. Với chiến tướng bình thường, thậm chí còn không nhận ra, nhưng đối với cuộc chiến giữa hai quái vật như thế này, đã là quá đủ. Hạng Vũ gầm lên như sấm động. Ô truy lao thẳng tới. Bá Vương Thương từ trên cao bổ xuống với lực lượng nghiền nát tất cả. Khuôn mặt Lữ Bố biến sắc. Hắn lập tức giơ Phương Thiên Họa Kích lên đỡ. Keng, tiếng nổ vang vọng khắp chiến trường. Xích Thố dựng vó hí vang trong đau đớn. Còn Lữ Bố bị đánh bật khỏi lưng ngựa, cơ thể hắn va mạnh xuống mặt đất giữa bụi cát mù trời. Phương Thiên Họa Kích xoay nhiều vòng rồi cắm phập xuống đất, khói bụi dần tan. Hạng Vũ vẫn ngồi trên ô truy. Bá Vương Thương chậm rãi hạ thấp. Ánh mắt lạnh như chiến thần, còn Lữ Bố lần đầu tiên cảm nhận được thứ gọi là áp lực tuyệt đối. Không phải thua vì kỹ năng, không phải thua vì tốc độ, mà thua trước thứ sức mạnh và khí thế, giống như muốn nghiền nát cả chiến trường của Tây Sở Bá Vương. Lúc này Lữ Bố chỉ có hai sự lựa chọn, đầu hàng hay là chết, nhưng hành trình của World Cup Chiến Thần vẫn chỉ mới bắt đầu. Kính mời quý vị và các bạn bấm theo dõi kênh để không bỏ lỡ những trận chiến tiếp theo. Và trong tập 2, một cuộc đối đầu mà chỉ cần nhắc tên thôi cũng đủ khiến chiến trường dậy sóng, khiến người nghe đứng ngồi không yên. Một bên, anh hùng đả hổ, Võ Tòng, người đã tay không đánh chết bãnh hổ giữa rừng sâu, đối đầu với đại diện đến từ Việt Nam, bố cái đại vương Phùng Hưng.
Người cũng từng một mình quật ngã mãnh hổ, khiến muôn dân kính phục. Hai chiến binh cùng mang trong mình sức mạnh phi thường. Khi hai kẻ từng đánh hổ chạm trán, ai mới là kẻ mạnh hơn?